Xin chào cả nhà, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với phim Phú Travel. Thì hiện tại bây giờ Phú đang ở bến xe. Phú và Mèo ngày hôm nay sẽ đi về một tỉnh của đồng bằng sông Cửu Long, đó chính là An Giang. Từ đây xuống An Giang sẽ mất cách khoảng là 231 cây. Thì bây giờ là 11 giờ rưỡi tối, Phú đang ở bến xe miền Tây. 12 giờ xe sẽ chạy. Thì chuyến đi này hy vọng là sẽ đem được những điều thú vị và những điều hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà xem. Và để xuống đây thì có hai vị khách đã giúp đỡ cho tụi mình, thì mình sẽ bật mí sau nha. Thôi bây giờ thì mời mọi người chúng ta cùng lên xe đi thôi. Trong những lần rong ruổi tìm địa điểm quay vòng quanh thành phố, chợt nhận ra bọn mình không khác nào những cư dân đường nhựa của Sài Gòn, chỉ biết hàng ngày đâm đầu vào công việc và quay cuồng với vô vàn những áp lực không tên. Rồi chợt nhận ra thèm được thức dậy ở một nơi xa đúng nghĩa. Cũng vừa may, vào những ngày này của tháng 11, An Giang là một trong hai tỉnh miền Tây đón con nước về đầu tiên. Bọn mình lập tức xách ba lô lên đường đi thăm miền quê mùa nước nổi. Hành trình 2 ngày 1 đêm của bọn mình cũng chỉ gói gọn trong 2 từ trải nghiệm, nhưng đủ để cảm nhận được ý nghĩa của câu đã là quê hương thì nơi đâu cũng đẹp. Lên xe giường nằm đánh một giấc ngon trong chớp mắt đã thấy bạt ngàn những cánh đồng tươm nắng vàng thơm mùi lúa chín, những triền đê cao bạc ngàn gió và những con diều biếc lẫn trong mây hừng lên như một cánh phượng hoàng lửa. Gió đó, nắng đó, oi nồng đó, rồi mưa đó. Miền Tây mùa nước nổi là vậy. Mưa mùa, nước sẽ lớn từ từ. Nước lên thì người lên. Mùa của người nông dân trở thành người đánh bắt sản vật trong lúc chờ ruộng nghỉ để hứng phù sa. Khắp nơi rộ tiếng máy nổ xuồng ghe, trẻ con chèo bè chuối, người lớn ra rã nói cười cùng con rô, con chép. Những thanh âm miền Tây chân chất thật dài, giòn và vang như tiếng nước xô liên hồi vào gành đá. Xe tuyến Sài Gòn đi Bạc Liêu, Cà Mau khởi hành lúc 23 giờ 45 phút, xe mang mã số. Cả nhà ơi, thì hiện tại là bây giờ là đi nãy giờ là được 2 tiếng. Thì tụi mình Phú và Mèo đang ở trạm dừng chân Phúc Lộc để gọi là xả nước cứu thân. Thì bây giờ trạm dừng chân này bán rất là nhiều thứ để mình đường về chúng ta có thể mua, mà chúng ta đói chúng ta ghé đó ăn. Bây giờ mình xem sơ cái này, xem trạm dừng chân này có gì nha. Đây nè, có rất là nhiều loại bánh. Mình xem cho biết. Mình xem đồ ăn bình thường trước đi nha cả nhà. Đây. Rồi, xem sơ một vòng ngắn que. Giờ thì 2 giờ, đường khuya chạy cũng nhanh. Thì còn khoảng nửa đường nữa. 2 tiếng đã đi được nửa đường rồi. Rồi, mời cả nhà chúng ta lên đường tiếp nha. Xe tuyến Bạc Liêu đi. Cả nhà ơi, thì bây giờ là 4 giờ mấy, gần 5 giờ. Tụi mình đang ở trên bến đò Vịnh Tre để đi qua bên kia bờ. Từ giờ là đến sáng là sẽ còn đi đò nữa, nhiều nữa. Nói thui không thấy gì hết. Rồi, tối không quay được gì á, giờ mình đợi sáng sáng lát hồi đi đò mình sẽ quay cái cảnh ban ngày nó đẹp hơn. Rồi. Tối mù mịt. Tối. Tránh đường cho ta đi luôn kìa. Hay quá, vừa đúng lúc có tiếng gà gáy luôn cả nhà ơi. Xuống tới nhà của bạn dẫn tụi mình xuống đây á, dẫn con dấu. Là bây giờ là 5 giờ mấy, chuẩn bị đón bình minh. Thì Phú sẽ lát đi ra đồng đằng kia. Đó, sẽ qua một chút xíu
Còn bằng mèo là sẽ quay bằng cái flycam. Đây cái flycam bay lên để lấy được cái cảnh đẹp cho cả nhà xem. Rồi mà cái đường đi xuống hơi bị khó, cái chỗ đó nó trơn lùi mà nó bị dốc nữa cả nhà. Rồi thôi để mình tìm cách mình đi xuống dưới nha. Đây nè cả nhà, nó rất là trơn. Đó, hồi nãy mình mới bị trượt bên kia lúc mình đi lần đầu để mà Phú thử nghiệm á. Tại vì mưa, cái chỗ này nè, đất nó mềm, đất mềm lắm luôn. Cả nhà thấy cảnh đồng ruộng bình minh như thế nào, bao la bát ngát. Những cái mà cả nhà thấy á là những cái nhà mồ ở dưới quê á, họ dựng luôn, họ ở chôn ngay trong ruộng luôn. Cả nhà ơi, mời cả nhà cùng đón bình minh với tụi mình nha. Mình dưới quê rất là bình yên. Trời hôm nay thì nó cũng ngay lúc này thì nó cũng là lâu lâu nó rớt vài hột mưa lất phất, nhưng mà cũng rất may là có được cái cảnh bình minh. Sợ lúc đi là sợ không đón được cái cảnh bình minh lắm, nhưng cũng rất là may mắn. Hiện tại thì đây là cái cánh đồng lúa. Nếu mà mình đứng ở dưới luôn á là nó cao gần bằng tới cái hông của Phú. Thì Phú có hỏi thì khoảng 1 tháng nữa là bắt đầu gặt rồi. Từ giờ đến đó thì sẽ còn xịt dưỡng khoảng 2-3 lần nữa. Đây. Chết rồi cả nhà ơi. Định đi xa hơn quay cả nhà, nhưng mà ở ngoài kia cái sình nó dính cứng quá, nó làm đứt chiếc dép. Bây giờ phải lết lên. Ôi xa vời vợi, chết tôi rồi. Cả nhà ơi, sau khi đón bình minh thì bây giờ mình sẽ đi vô chợ Bình Phú ăn sáng. Ở đây là đó cả nhà, chắc không thấy đâu. Thì ấp Bình Phú, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang. Thì hồi nãy là ở trong đây là cái khu dân cư. Quan trọng không biết là có món gì nữa. Bây giờ mình đi vô trong tìm xem có cái món gì lạ lạ không nha cả nhà. Hai nhân vật chính vẫn chưa muốn xuất hiện. Hai nhân vật chính ngày phụ ngày hôm nay đợi một lát sửa soạn simi, một lát thì... Rồi cả nhà ơi, cháu lấy dứa. Người mẫu hơn em chết, người mẫu, người muốn cháu lấy dứa. Nước lên mà tép mắt nha. Cúc dừa. Với lại gì chị? Tép mặn, đu đủ. Đu đủ. Cải mặn thì chén chị bán bao nhiêu? Với đây là bán một chén nào có một con? 5.000 có, 7.000 có. Dạ, tiền đó hả con? Dạ. Dạ. Cái cháo lá dứa nhìn nó đẹp quá à, màu. Cái này là lá dứa nguyên chất đó. Dạ. Dứa không còn không có màu. Cô mình đi một tô là để không, vậy là còn cái chén là đồ ăn là để riêng. Đu đủ là mình làm cái gì vậy chị? Mình dưa mặn. Mình làm dưa mặn. Mình ăn cháo. Cái này là giấm phải không chị? Giấm. Này giấm thắng đường nha. Giấm thắng đường chan vô chung với lại tép, đu đủ, cải mặn. Tép này là mình dạ. Nhưng mà mình phải mình đi bắt hay là mình mua?
Ngon quá. Ê, cô ăn đừng có quay nha. Lên ăn cười chứ. Xấu đó. Rồi mình ăn sáng, mình mời cả nhà cùng ăn món cháo lá dứa nha. Cái bỏ hết này vô đi. Ăn không? Từ từ mình nếm riêng. Phải rồi, lá tao mày mẹ ơi. Để hỏi thì là bình thường là có mỗi ngày là có thêm cháo đậu đỏ nữa. Tao kêu mẹ đúng cách khổ mày. Thơm quá. Cái nước cốt dừa được làm loãng á cả nhà, nó ngọt. Nói chung là cái cháo nó thơm lắm, ăn nó giống giảm, nó còn cái hạt á, ăn nó sẽ có một chút xíu giống như là mình ăn xôi á. Đó. Rồi đây, bỏ vô luôn nha. Như con có quyền nó lớn nó nói. Trời ơi, Có tiền gì đó. cháo 7.000, có dân giả. Mình ngồi ở đây được nghe mấy anh chị cô chú họp chợ ở bàn chợ á, trộn lên nè. Trời ơi, 7.000 cho một con này. Rồi, lên luôn. Cũng Ba cái đủ già vô tôi múc ăn thôi làm gì bỏ tiền. Nè. tép được xào mặn mặn, ngọt ngọt. Nãy không để qua cho nó. Ăn với đu đủ và ăn cái này thực sự là 7.000 nhưng mà nó quá là đã luôn á. Chở chị về đó hả? Bữa nay sao chịu chở gì vậy? Chịu chở về đó hả? Cho nên này. Nó ngon chưa? Có đâu có đưa liền. Được chính. Cho nên là chợ Bình Phú hay Phú Bình cũng đều được luôn. Hồi nãy á, cái đường mà đi ra không có quay cho cả nhà thì là đó là cái khu dân cư, thì Phú có hỏi thì được sẽ là đó là nhà nước tự cấp để cho mấy hộ nghèo ở, tại vì ở bên gần cái chỗ bờ sông bị sạt lở là coi như là một nhà là họ sẽ cấp nhà trong đây cho khu dân cư để ở. Rồi, ok, ăn sáng sai thì mình bắt đầu mình đi tiếp hành trình tiếp theo. Đây, mời cả nhà đi một vòng chợ. Bây giờ là Phú đi mua cá. Nhộn nhịp quá. Đây cô đồng nè cả nhà. Cô đồng em. Dạ. Có gì dưới quê còn nè, mà nhiều người la hết rồi. Dạ, tới mùa nước nổi là có cua. Này, con này nó càng nhỏ. Ê, chiến sĩ trốn. God, please, no. Cái đồng này là mình bán sao chị? 60.000 một ký. Là nguyên là còn sống luôn. Sống gì? Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ sẽ đi xuống xã Hòa Lạc, nhà ngoại của bạn để hái bông điên điển để làm bữa cơm trưa ngày hôm nay. Thì hồi nãy đã mua tép rồi. Thì mời cả nhà chúng ta bắt đầu đi tiếp nha. Mình sẽ treo xuồng. Đây đó, hồi nãy là cái này là nãy Phú nói nè. Thì tất cả những người ở đây là khu dân cư của nhà nước cấp cho những hộ nghèo vì bị sạt lở phải dời vô đây nè. Tính ra thì ở đây dưới đây tôi thấy cũng nhộn nhịp lắm luôn đó cả nhà. An Giang là lần đầu mình mới xuống. Bây giờ là đi Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Bạc Liêu. Để như Phú được biết thì đây là dùng chăn nuôi cả nhà, nuôi cá thác lát, nuôi hải sản.
Nhà ơi, phía trước là chợ Hòa Lạc. Đây là cũng là một trong những khu chợ nổi tiếng. Wow, rất là xưa luôn á. Đang đi trong đường làng quanh co. Nói chứ đường cũng đơn giản thôi nha. Ôi tới rồi. Đây cả nhà ơi, thì đây là nhà sàn của ngoại hai nè. Đây là ông ngoại hai đang ông ngoại đang làm gì vậy ông ngoại? Nói chỉ đường vợ chỉ nói lại lương giọng. Dạ. Lần nào cũng mới thấy luôn á. Là cái những cái này là làm thành cái võng Lương giọng vậy. Hiện nay là mình mới chỉ gỡ chỉ rối thôi. Vợ chỉ gối ra. Dạ. Đi lại vuốt cho thẳng rồi nói lại nữa. Vuốt cho thẳng xong rồi nói lại. Cái này là phải mất bao lâu ngoại làm cái này mất bao lâu? Một cái võng mà đương mất công chừng là vừa gỡ vừa đương khoảng 4 ngày. 4 ngày mới thành một chiếc võng. Mà một chiếc võng là bán ra được là cái lớn thì 150, cái nhỏ thì 100. Cái lớn 150, cái nhỏ 100. Cái này 150. Dạ, cái võng lớn, cái này là cái võng lớn nè của ngoại đang ngồi cái võng lớn nữa nha. Lớn nhà sàn bằng gỗ mát quá. Nhà sàn bằng gỗ mát quá ngoại. Cả nhà ơi, thì bây giờ trước tụi mình đi gọi là sao ta, tiêm thuốc bổ dưỡng vô. Nói chung là con mèo buồn ngủ uống cà phê thì mình uống cà phê sữa, mình không uống cà phê. Cái này là cái trang này cả nhà thấy quen không? Hồi nhỏ mình hay hút mật á. Cái này là của ngoại hai phơi để làm thuốc nam. Nói chung là làm thuốc nam được. Ngoại hai phơi rồi đem ra tiệm thuốc nam cho người ta để từ thiện làm thuốc á. Rồi. Tên giới thiệu với cả nhà, đây là hai nhân vật ngày hôm nay chúng ta mà từ đầu đến giờ chưa chịu xuất hiện, nữa là đã lên Simi rồi mới xuất hiện. Đó là Nghĩa và Lượm. Chắc là nếu mà ai mà chưa xem cái clip mà càng cua đồng ở vừa nhà bè thì cả nhà xem nha. Ngày hôm nay thì xuống tới đây phải nhờ thổ địa dẫn đi để có được những cái sinh hoạt ở dưới quê gửi đến cho cả nhà. Bây giờ là mình đi đâu Nghĩa? Bây giờ em sẽ dắt mình đi hái bông điên điển và hái lục bình và hái rau muống đồng. Wow, quá đã. Đặc biệt là mình bơi trong chiếc xuồng nhỏ nhỏ. Xuồng ba lá. Xuồng ba lá. Bơi hả? Bơi hay lội? Bơi. Bơi rồi lội luôn. Anh không biết bơi. Anh không biết bơi. Biết bơi. Lội nước luôn. Không biết bơi. Lội thì được chứ bơi mà quá nữa là thua. Và các bạn nào muốn trải nghiệm thì theo mình nha. Rồi, mời cả nhà. Cả nhà ơi, bây giờ đã mượn được bỏ dép đó. Mượn được chiếc Bây giờ mình đã mượn được chiếc xuồng xuồng lớn. Hồi nãy này cái chiếc xuồng này là của ngoại đi làm cái gì? Cái chiếc xuồng này của ông ba, ổng đi vớt đồ mũ. Vớt đồ mũ. Rồi, Lợm xuống kéo đầu xuồng nó xuống kéo đầu xuồng ra. Rồi anh lên đi anh mèo. Để chặt. Xuống Lợm ơi, xuống đẩy ra mãi rồi mới lên hết được. Chừng nha. Đây nước còn cạn. Đúng rồi, nắm kéo đẩy ngoài này. Chân rồi. Đúng không? Anh xuống anh kéo phụ. Tao nghĩ là mày nên ngồi bẹp. Anh ngồi xuống ngồi bẹp xuống. Kìa kéo cái bao á. Kéo cái bao ngồi đó. Rồi kìa coi ngoài trước kìa Lợm. Lạng. Ôi, hồi nãy nghe nói bà ba là đi vớt dây chai không mà ngày mấy trăm luôn hả? Trời ơi, ghê vậy. Thì chắc là phải vớt nhiều lắm luôn á, người ta xả nhiều lắm luôn á. Rồi. Lấy thì mới dặn bên bển qua Lợm.
Nè bông điên điển nè cả nhà ơi. Đúng rồi, nó bông điên điển đó. Là mình hái ở đây hả? Mình hái đây dài ra ngoài kia mà. Dạ tới ngoài kia luôn. Sông lớn. Lợm không lấy cái dầm qua đây mà lấy. Không có cái dầm bên đó. Bữa nay để xuống được bữa nay là Phú cũng đi chuẩn bị được cái bộ này nè cả nhà. Đó kỹ. Cái nồi này sáng thì đủ đúng rồi đó. Ui, đủ đúng. Đủ ăn cái lợp. Cá gì không? Không á. Buông nha. Dạ. Tụi mày chú. Đó, bỏ mày nghĩ trước mặt đó thì bơ ra trước, hai anh bắt đầu hái đi. Hái. Nhưng mà thường là người ta là hái buổi đêm để mình đem đi bán đúng không? Đúng rồi anh, người ta hái vào khoảng 4-5 giờ sáng anh, người ta đem đi căng. Ừ. Giờ này là bông điển nó bắt đầu nở ra đó, chiều là nó bắt đầu nó có cái màu vàng. Nở là màu vàng đúng không? Nở ra nó màu cam. À mà nở cái màu cam. Cái là chiều nó nở tàn rồi nó cam Chiều cam. là kêu bông nở tàn. À. Cái này họ hái họ bán bao nhiêu ta? Bán được bao nhiêu? Cũng tùy theo mùa anh. Ví dụ như vô mùa thì 1 ký 20 mấy ngàn, 30 mấy ngàn cũng có. Ký 20 mấy 30 mấy. Như mùa đầu ghẻ thì 1 ký có 10 mấy đến 10 ngàn ký rồi rồi. À. Nước ở đây giờ là tới đâu người ta? Tới Nước ở đây bây giờ là tới lưng quần của mình đó. lưng quần. Hái lẹ đi rồi bơi rồi. Nè cả nhà. Hái Giờ mình hái nhiêu để về mình đủ ăn ta? đủ mình xào mình ăn. Điển điển là hái nó teo lại nha, chứ không phải là hái đi còn nhiêu nha. Trời, trứng ốc bu. Đó lợn. Có trứng ốc bu nữa nè cả nhà. Thường thường hái điển điển đứng gì nó hái nó đẹp hơn. Đứng gì hái á. Đây. Đúng rồi. Đeo áo ngay anh ơi. Còn cái đứng quần á. Xong luôn ơi. Về giờ. Quá phía sau chỗ đó đóng luôn rồi. Mà điển điển ra ngoài còn nữa không? Còn ở ngoài kia kìa. Đây. Mình hái cái này nè. Nè. Cái này là Cái cái nở- chưa nở. tở là cái này nó chưa bẻ ra, còn Cái này đã nở rồi đúng không? đã rồi. Nở quá luôn. Đã rồi thì ăn nó không có. Nó không có phải coi. Chưa nở thì ăn nó sẽ ngọt hơn. Đây. Hy vọng là những cái này sẽ gợi nhớ được phần nào ký ức tuổi thơ cho những cô chú hay anh chị nào đang ở bên nước ngoài ha. Trời ơi, hái để xào ăn một buổi. Phải không? Nó nở rồi. Luôn là hết. Bây giờ mình đi ra sông lớn nha cả nhà, đây là sông Hậu. Đi hái lục bình và trái gáo. Nó sông nước, nó sông nước, nó sông nước. Mình hát đi. Hò ơi, má ơi đừng gả con xa, chim kêu vượng hú hò ơi, chứ chim kêu vượng hú, con ăn chứ con không biết làm. Cái này chế. Hát dở cả nhà ơi, mình không có phải dân miền Tây. Trời ơi, Đây là cây gáo đây. đây. Ôi, chắc phải dùng cái lá vụ chợ thêm. Cây gáo này thì còn nông mình chưa ăn được. Cái này chỉ mình chỉ ngắm thôi. Đây là cây gáo này. Tôi nhìn nó giống như chôm chôm. Đúng rồi, nó giống cái gì cho mình. Cây gáo. Cây gáo này cả nhà. Đó. Nó giống cái chôm chôm mà nó cũng giống cái trái mà bữa giờ là hành chúng ta 1-2 năm qua. Con cô Vi. Nhìn đi trang cũng trời, khác màu hả? Ủa là nó chín mình mới ăn được hả? Đúng rồi, giá nó còn ngon. Nó chín, cái chín hình dạng nó làm sao ta? Chín hình dạng nó giống như Trái gì? cái đó.
Xuân nước. Phải nói thật sự là đi về miền Tây hay đi những nơi xa vậy mà không có thổ địa vậy là không thể nào mà mình rành được hết được. Sau đây mình sẽ đi hái lục bình nha. Lục bình quá trời luôn. Vui quá, trải nghiệm nó vui. Mấy tuổi em biết chèo này rồi, mấy tuổi em biết chèo? 8 tuổi là em biết chèo rồi. 8 tuổi là em đi vớt củi rồi đó. Bơi ra cái dòng nước anh, cái đầu những cái lũ ở trên đó, nó về những cái lục bình đó, nó trôi từ ở đầu nguồn về đó, cái kèm theo những cái nắp chai, vỏ chai rồi đó. Bắt đầu là vớt, em với mẹ vớt về bán. Ở đây là mình có lội được chưa? Cái này là bơi luôn. Cái này là sâu lắm anh không có Sâu lắm. ở được. Thì em sẽ bơi lại kia cho mình hái rau lục bình. Đâu? Đó, cái đống trà này người ta cắt trà đó anh. Ta để ở dưới đó, đúng không? Đúng rồi, trà cây gai dưới đó. Giống như cái mùng mà úp ngược lại vậy đó. Kéo lên là có cá ở dưới. Giống như cỡ khoảng 1 tháng. 1 tháng cái người ta ra ta dỡ lên. Hồi kỳ anh có thấy Đó, những cái cây ghim vậy nè, đúng không? Đúng rồi. Mà mình không có biết. Rồi mình móc vô hái lục bình nha. Rồi. Có sợi dây, lấy sợi dây. Wow, mình quá trời cao, bên đây lục bình nó cao. Thì cái cọng lục bình gì? Thì có một số bạn thắc mắc là không biết cái cọng lục bình đó mình hái ăn là mình hái cái phần như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là hái cọng lục bình là ăn cọng như thế nào. Thì một cái cọng lục bình như vậy nó sẽ có một cái cọng con. Cọng con nó là cái lá non nó như thế này đây. Là các bạn hái cái phần này nè, là cái cọng non này nè. Bạn hái cái ăn là bạn hái cọng này nè. Đó. Cái cọng non ở trong. Đó. Bảo vật hàng năm á. Bảo vật khen hết cả nhà. Chưa đừng dịnh lại, dịnh im đừng có mít. Ở đây chúng ta sẽ cắt bỏ cái phần này đó, chúng ta lấy cái phần này chúng ta ăn. Đó. Rồi chúng ta sẽ được cọng lục bình ngon mà và ngọt. Cái gỗ để vô. Đây. Mình không thấy thử không? Cây nào cũng có đúng không? Thì mình phải lựa. nó đi phải lựa cái bụi nào mà nó tươi á anh. Nó tươi thì cái cọng nó non. Tươi là cái màu nó nhạt đúng không? Dạ. Đây. Này là được cái. Ủa, cái lục bình này ở trong nhìn nó giống cái bạc hà ha. Dạ. Cái thân nó thì giống như họ hàng giống như bạc hà vậy đó. Nãy đi em có đem cái gỗ. đây là gông nuôi chó nè cả nhà. Cưỡi gì đâu ăn được đâu. Còn không ăn được hả? Để về nuôi cá. Nghĩa chia sẻ là nếu mà nãy quên đem theo cái gỗ là sẽ xúc được cá bóng ở trong cái đám lục bình này nè cả nhà. Xúc ở dưới lường nó ra. Thôi mình cũng thử. Đây. Rồi, nãy nghĩa nó là cái cọng non. Đây cọng. Nhìn thì tưởng nó chung quá cả nhà. Nè, cái cọng non này nè. Tuột ra này. Cọng non có chút xíu trong đây à. Đó, ăn cọng này. Nãy có cái cọng non bự hơn của Nghĩa làm thì nó còn cái cọng non nhỏ xíu à. Đeo ấy hả? Chiếu vậy đó. Xíu à. Lá này lót xôi được nè cả nhà. Đây. Làm được gì khác nữa không? Lót xôi. Lục bình thì đang vỏ anh chưa hình dung được chưa coi được cái đó luôn á, thực sự luôn rồi. Là anh thấy mấy cái vỏ là đang bằng lục bình, là nó bằng cái gì vậy ta? Cái cọng này nè. Cọng này luôn á. Cái cọng già này. Phơ khô. Xé sợi ra. Và cái lục bình này còn một trò chơi dân gian là trò chơi cắt nhà chòi bán bánh mì. Nhà chòi bán bánh mì. Dạ. Là làm sao mình sẽ phải làm như thế nào? Em chỉ anh chơi cái nhà chòi nha. Nói luôn. Rồi, giới thiệu với cả nhà đây là màn xếp nhà chòi. Ăn bánh mì hả? Bán bánh mì. Bán bánh mì xếp Ăn nhà. lục bình. Ăn lục bình. Để em tí. Cái dao nãy đâu được, cái dao nãy trả lại chị em. Ra đây. Em phải lựa ổ bánh mì thiệt to.
bánh mì là cái cuốn ở dưới đúng không? Đây, sau đây em sẽ bán bánh mì đây. Cái đó là bánh mì hả? Cái đó là bánh mì đó. Bánh mì. Còn thịt là như thế này đây. Thịt như đây. Trời, cắt thịt thì vậy hả? Là hồi xưa là hồi nhỏ là nghĩ ra như vậy để chơi. Tưởng tượng giống như tưởng tượng cái này là những cái bánh mì. Dạ đúng anh. Giống như ở trên thành phố thì xài mấy cái gì cũng lá cây rồi nấu đồ hàng. Nói chung là tự mình quy định cái này đơn vị là cái gì thôi. Dạ. Cái này em sẽ thay thế cho ngồi rí. Đấy. Ngồi rí. Cái này là cái gì? Cái này là xúc xích. Xúc xích. Cũng có thể gọi là pate. Lợi hại. Chứ tưởng tượng quá phong phú. Rồi bữa nay chúng ta có món bánh mì lục bình. Rồi sau đây mình sẽ bánh mì ra nha. Rồi sẽ bánh mì ra nhét vô. Lợi hại vậy. Bánh mì chỉ với 2.000 đồng thôi. Giá rất là bình dân. Dạ anh ăn thịt chiên không ạ? Thịt chiên bỏ hết đầy đủ. Rồi. Đừng lấy ớt. Không lấy ớt à? Giờ đây đâu có ớt đâu. Ớt Dạ. màu đỏ. Không thể nào tưởng tượng được. Dạ. Không, có ớt màu xanh. Rồi cái đó là cái gì? Cái này là miếng giấy báo quấn lại á. Hồi nhỏ em coi tụi em có ăn không? Dạ không anh. Làm xong chơi thôi xong, đúng không? chỉ chơi xong cái thảy xong. Dạ. Vui quá à. Rồi. Rồi. Sao mày không nói? Không thích. Hí. Dạ clip này thấy vậy chứ cũng dài đó. Vui á. Vui mà. Đây là trái dưa hấu em mới vừa vớt dưới sông lên đây. Có thiệt kìa. Hồi nãy chưa có, giờ có thịt rồi. Hồi nhỏ ăn cơm đâu có gì ăn đâu, đi vớt dưa hấu dưới sông về sẽ ra ăn với cá kho. Đây coi kia còn một trái này cả nhà ơi. Nước lên thì có rất là nhiều đồ phong phú. Đâu. Đây. Kìa nó nổi kìa. Cái này gọi là lút đồ ăn. Coi khi em có vớt những cái con cá dưới sông đó cái này. Bình tĩnh. Nó hơi bị dập một tí xíu. Nè đó. Đó. Rồi. Có khi em vớt được một ổ cam luôn. Ghê. Đâu rồi. Ủa chợ bên bên cũng có con trái nữa kìa. Dạ. Đâu rồi. Đó. Cái này là do ở mấy cái chợ nổi á cả nhà. Chợ nổi chợ tóc. Họ rớt xuống á, họ trôi xuống tới đây nè. Nó vô đâu rồi? Nó lặn nó xuống đâu dưới đây rồi. Bây giờ lát mình trưa mình có dưa hấu mình ăn luôn. Một cục trái Đúng rồi, mấy trái nhỏ xíu à. Nè. Rồi. Tiêu chiếc kia rồi. Rồi thật luôn. Kia đó. Không. Không phải. Nó Cây kia nó chìm rồi. Chào Sáu. Rồi, Sáu đang đi vớt củi với lại những cái đồ nhựa cả nhà. Qua được không? Đi ra qua. Sáu đi sớm giờ mấy giờ vậy Sáu? 7 giờ 7-8 giờ là vớt đến giờ luôn hả? thì nó Trời ơi. dạ. Mà có cái đi bữa nay đi chợ, hồi bữa là đi sớm. Dạ. Rồi Sáu vớt là tới mấy giờ Sáu nghỉ? Rồi vô liền giờ tại vì còn mà xuồng khổng. Dạ. Chiều Sáu có vớt nữa không? Cũng ít. Bánh là ngủ của ba ăn được tí hộ lần có 5.000 cho các bạn được. Còn củi là mình vớt mình về xài. Bán ra. Bán luôn. Cái không quẩn chặt cái cuộn dữ lắm. Bữa nay tại nước giờ đâu trong rồi. Dạ. Tẩm xuồng vô. Cảm ơn Sáu, cũng chào Sáu. 4 anh em trên một chiếc Xuồng ba lá. xuồng 3 lá. Ủa tại sao gọi là xuồng 3 lá ta? Tại nhìn nó chia ba ô đúng không? Đúng rồi, 3 miếng dán. 3 miếng dán ở giữa nè. Dạ. Hình dán là hình chiếc lá. Hốt xuồng kia. Bây giờ Ai thấy mặt bạn mèo không? Điện xào mình ăn. Rồi. Wow.
Tôi đi đâu vậy nè? Mấy em đang dẫn tụi tôi đi đâu vậy nè? Ây da. Miền đất An Giang. Trời xanh mây trắng soi dòng cổ Long Giang, mênh mông rừng tràm bạc ngát dừa xanh, từng tràng nước đông đưa như người xưa từng ở nơi này, cho ta thêm yêu dấu chân ngàn năm đi mở đất. Đây là rau ngổ đây. Rồi mấy cây này là rau ngổ nè cả nhà ơi, để xào thịt bò nè. Nhìn nó có gai gai ha. Ninja. Cái gì? Vậy làm gì? Lặn kìa. Lặn lội. Ồ, xuống luôn. Xuống luôn cả nhà ơi. Ủa sâu không vậy? Em hả? Lôi sườn cho đây. Ôi cảm giác bước ở dưới đây nó mát. Trơn trơn đúng không? Có mấy cây điện điển chặt rồi nha. Ôi sao cái chỗ này nó khục sưng. Có chỗ sâu chỗ cà, chỗ cao nha. Rồi. Ốc đâu vậy? Ốc bươu vàng, cái đầu với cây. Em bị ốc cắt đứt tay nè. Ốc có bé. Rồi có biến rồi. Có biến rồi. Sao cái chỗ này nó sâu quá vậy? Ê từ từ nhích qua. Rồi dưới đây có tấm dáng. Sự thật là cả nhà đều phải biết đó là thằng này nó không biết bơi. Mà nó không biết bơi. Từ sao thấy nó sâu vậy? Ây da, dưới cây. Bấm lên thằng này. Đó, vô đây đắt đúng rồi. Sao quá không biết bơi. Đi bơi. Tại nãy đi tới chỗ kia cái chân không thấy đụng đá. Trời, mừng quá. Nói chung là chắc nãy giờ cả nhà chắc chắn tôi sẽ có một cái câu hỏi thắc mắc là hái rau để ăn rồi có sao không? Thì chắc cả nhà cũng thấy là đây là nhà dân cư sinh hoạt, nhưng mà thật sự là nói chung là có bồn đó, có bồn mà nhà vệ sinh đàng hoàng hết á. Nhưng mà tức là tới sẽ tới ngày thì sẽ có xe tới là đúng rồi. Khi mà nhiều năm á thì bồn người ta sẽ cho xe hút lại nó hút, chứ không có xả đi ra bên ngoài giống như là hồi đó nữa. Chung đây là tự nhiên. Còn cái này là rau nó tự nhiên. Cái này là cái lòng lạch kinh, nước ra vô hàng ngày. Cái đòn này về nấu canh chua rồi. Cái này rau muống hả? Rau muống đồng anh. Rau muống đồng. Rau muống đồng nó khác cái rau muống mình ăn này nha. Rất là ngon. Nó nhìn nó rất là mộc. Rất là ngon luôn, nước lên thì cái cọng này nó ú nó rất là mềm. Mềm mùi vậy. Ăn không đi. Thôi. Dây nó dài rồi. Ngoài cọng rau muống này ra thì còn có cọng rau dừa. Rau dừa này dùng để ăn mắm kho, mắm chân. Đây rau dừa này. Cái dừa nè. Nó đẹp. Ở những cái lá không mà nên ở nó có những cái thân ở dưới nè cả nhà. Rau dừa này ăn với mắm. Trời. Rồi, ăn luôn rồi. Bỏ lên luôn đúng không? Rồi, Bỏ lên luôn rồi. Lúc vô nguyên điện cuối phát hiện có cái con này cả nhà, con này nó ngụy trang như cái cây vậy đó. Đó. Cả nhà không thấy rõ đâu. Nó đâu cắn đâu. Đó. Nó cả nhà. Thấy cả nhà thấy bò. Hay phết. Ôi, nó một nhánh nè. Nhìn hay quá à. Sao nó tồn tại được thế ha. Thiên nhiên thật là kỳ thú. Hello. Cái bò hết hồn luôn nãy. Rồi vô thì đi nhúc nhích. Rồi cả nhà ơi, đây là chiến lợi phẩm một buổi. Nãy giờ mình đi bao lâu rồi ta? Nãy giờ bao lâu rồi Nghĩa? Tầm Tiếng à. Rồi được rau muống, lục bình, bông điên điển xào, tép đây. Còn cái con này, người bạn ở đâu đu vô. Nhìn đi cái gì không có ra cái con. Cái này phải lấy cái máy xịn nó bắt vô.
kỹ mới thấy con mắt. Đi đây đi. Cái miệng kìa. Cho con nước Đó, nó quýnh nè. Tô bánh nè. Hello. Đi thôi. Ơi. Làm gì vậy? Hả? Đang tắm nước mưa. Rửa rồi cho nó trôi. Rồi, đáng lý là xài bếp ga nhưng mà ngoại nó Này này. cháu đòi hỏi cái này bà là bà làm chứ tao sợ tụi bay. Tấm ảnh này do dân dã nó hay ngoại. Mà cái bếp này cũng là chế lại rồi đúng không ngoại? Hồi xưa thì đâu có phải như vậy. Bị gọi chút lấy nhà làm xíu cho. Có cái ống khói gắn là nói ra ngoài luôn. Trời, coi ngoại chỗ ta làm bếp cả nhà ơi. Cái tép này là nãy ngoại chỉ cần bỏ gia vị vô thôi hả? Mình có thể làm đâm cho nó Đâm cái nát rồi bắt đầu nêm ra đường bột ngọt rồi vô với chút xíu nước mắm. Dạ. Mình xào này cho nó chín sơ đi rồi để điểm vô. Trời ơi, cái bếp này hay quá, là vui quá. Củi này là coi như là ngoại chè sầu Củi nhà, củi đi nhà. lấy hả? Ở nhà ngoài hè nè. À, nó trôi vô ở ngoài. Không có trâu đâu, tuổi trồng á, con điển trồng á. À dạ. Rồi khi nó con điển nó già rồi cái bắt đầu chặt bỏ, chặt phơi. Ồ. Chặt phơi cỡ tháng nữa mới có trồng xuống nữa. À, là mấy cây này của từ bông điên điển À, khô bông điển thành này. ra. Ồ. Thật sự với cả nhà luôn là cái này cả nhà thấy nhiều vậy chứ. Hồi nãy ngoài la rồi mấy đứa đi ra ngoài đi chơi vòng vòng về hái được có chút xíu không đủ cho ngoại xào. Công tình đi hái đương điển mà đương điển đỏ chân không hái để về nhà kiếm mua táo tát. La đi ngoại chửi đi ngoại. Quánh nó vừa lắm. Chửi tụi con luôn. con khoái nghe về điện tay khoái nghe chửi. Rồi. Hồi nãy có một chút là xào nó sẽ bị teo rồi còn có con nhúm rồi đúng không ạ? Có nhúm nè. À, là cái bông điển này làm nhân bánh xèo nữa không ạ? Bánh xèo ngon lắm. Wow. Đúng là dưới quê có nhiều món rất là lạ và đặc biệt. Nhân bánh xèo rồi rau muống nè, ở bông điển nè, hoặc là quạnh măng. Dạ. Nhưng mà là buồn mình mới làm ăn hay sao ngoại? Hay là phải có dịp gì mình mới làm ăn? Ví dụ như lâu lâu muốn ăn thì bằng ăn vậy chứ. Dạ. Thêm cái đó là hành. Ngoại giỏi nhất là món gì ngoại? Dòng ở quê cái gì cũng biết làm cho con ơi. Dạ. Cái món gì đặc sản nhất? Ngoại thích nhất? Đặc sản như thích nó ngay đồ nấu mà đồ đặc sản quá thì bà không có gành. Dạ. Còn nấu về đồ tương thì bà gành lắm. Dạ. Nấu đồ chay á. Dạ, đồ chay. Đóng dỗ ở nhà nấu không mà. Rồi nhìn ngon quá. Con điển này cả nhà ơi. Cái rế không? Rồi cái rế đúng không mày? Cái rế. Mùi khói củi. Nó thơm thơm. Đó, xong. Không này cả nhà. Hồi nãy nếu mà đúng là có nhúm. Cho lấy cái dĩa sau lưng lấy cái dĩa. Dạ. Đó. Hồi nãy đúng là có nhúm nha nè là coi như cả nhà ăn đâu có đủ đâu. Nhiêu mua được nhiêu mà tao không lại được mấy chừng 300g gì nữa ha. Dạ. Cái gì cũng ăn hết trơn á. Bà phải ăn hết. Ăn hết. Về đây là phải ăn hết. Ăn hết. Rồi, Dạ. cái này không? Không chưa. Cái này là làm màu thôi chứ. Ngoài làm xong hết trơn rồi. Trời ơi. Là một lát mình ăn cái mấy món ha ngoại ha. Ba bốn món gì đây? Cái này nè với gỏi nè. Gỏi ở đây. Đây là ốc em đi bắt hôm qua đây. Đây là miếng thịt ngày hôm qua bà để về đây nè. Dạ. Nãy mà mẹ nói với mẹ nghĩa nói còn miếng thịt ngày hôm qua mẹ để chung vô nó tự nói mẹ ơi mẹ bà để vô sợ mấy đứa nó không ăn thịt. Nó không ăn thịt thì nó ăn cá. Để vô. Hàng này ăn cá không được. Cá linh mang được không? Cái này cá thiệu. Cái này cá thiệu.
Trời, xong rồi cả nhà ơi, thì bây giờ Gia Phú, Gia Mèo cũng như là Nghĩa và Lượm cũng ngoại. Xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức mâm cơm dân dã ngày hôm nay. Con mời ngoại, con mời ngoại. Mời ba ăn. Hey, riêng điển cả nhà ơi. Ngon mà ơi. Ngon không? Nó ngọt ngọt, có con điện nhẫn nhẫn mà nó có một chút vị đắng đắng. Rất là nhiều hương vị, tuy là thấy món đơn giản kìa. Ăn nhiều được còn nữa rồi. Vậy đây xài nồi điện luôn ha ngoại ha, hồi trước cái xài nồi ấy. Xài anh đọc củi không ạ? Dạ. Có cái nồi nữa là hay nữa. Mà giờ anh nấu cũng lẹ hơn hồi xưa đúng không ngoại? Gỏi nè. Thử mà muốn. Ngon. Kêu cậu gà quay đưa lên luôn, lớn mà còn mất nút cơm nè. Đây, gắp cho ngoại miếng gỏi. Đó. Dạ. Ăn tự nhiên hả cháu, ăn nhiều nha. Dạ. Có tép dặn cho hết. Rồi như là muốn nó giòn. Nhà quái lạ luôn á. Nó thơm. Có như trong đây có rau răm nữa đúng không ạ? Có rau răm. Đây là con khai cắm người Nghĩa lắm luôn á. Nghĩa hướng dẫn tụi con dẫn xuống đây chứ không phải là tụi con không có thổ địa, mù đường luôn, con đâu có được trải nghiệm được cái đi mà sông nước như vậy. Cũng như hồi trước mà Nghĩa nó đâu có biết thành phố đâu, cũng nhờ bạn bè nó ra về chỉ hướng dắt đường cho nó đi làm ăn cái nọ anh mới biết, chứ ai cũng vậy đâu có ai biết, còn bụng mẹ biết ra đâu. Dạ. Thích chấu hơn vậy? Thích chấu chế mặn, chế tỏi cũng được. Ăn mặn. Làm vừa quá. Ngoại giờ ngoại ở nhà ngoại làm thôi hả? Ăn không con ơi, không mua. Với lại ngoại làm cái giọng thôi. Sáng cái lên bận chút cho đến 8-9 giờ vô làm đồ ăn cơm. Dạ. Để ăn tháo tối ngày. 4 ngày mới được cái giọng, bao nhiêu cái mới đem bán ngoài. Có nó bán được nhiêu được là mấy cái bán không được chứ. Dạ. Hốt nó đem là tìm mấy 8 cái. Dạ. Còn thấy làm cái giọng đó Công phu gì lắm chứ là cực đó. công ghê, 4 ngày mới được cái chổng. Nãy thấy ông ngoại ngồi làm xuống gỡ, họ cứ gỡ đó thôi là cả buổi rồi không biết chở gì nào xong luôn á. Rồi, ăn trong cái nồi đất. Cá thiểu. Con cá này nó có phải tới mùa như cá linh không? Dạ không anh. Nói chứ xong, ăn phải xong. Cái này có nuôi. Dạ. Cái này là lúc nào bắt cũng được có. Con nó bự lắm, có khi con nó 3-4 ngón tay luôn. Ồ. Xương dụng không? Xương nó mềm á anh nha. Nhỏ ra mình ăn nguyên con được. Thấy nhỏ nhỏ gì chứ mà có thịt nữa nha. Thôi, nói thiệt với con ăn nãy giờ nêm ăn chung với cơm mà nó vừa miệng, không cần phải bỏ thêm nước mắm. Cái ăn gì được ăn khỏi thịt thì chèn. Dạ. Anh ăn đồ ăn nhiều luôn nha. Ăn cứ. Cơm canh đạm bạc vậy chứ mà ngon. Ngon ốc. Trời ơi. Cái nước mắm bá cháy bự chét. Luộc ốc này là bắt cũng đem đồ gia vị chẳng á, bột ngọt, muối. Dạ. Đường. Thôi. Chắc cả nhà nha. Mời bạn mèo ăn. Chào tạm biệt mọi người, mình là Phú. Nhớ bấm đăng ký kênh để theo dõi nhiều clip hơn nha.